mấy bọn to nè. Sao vậy? Tao được đứa chết được đứa này. Thôi trong lớp chơi gì lố, đang còn là lớp lên là kẹt tí là chị ông. Không phải nhảy. Cô ơi kìa. Chân này. Hả? Chân này. Cô mạnh do thì chân gì mà mở đây này, chăm đây. Mở tiền gì đó. Biết anh không này. Personal passport. Cái này xin không bao nhiêu đây bởi du á. Hai bữa mấy thằng ăn châu 300 EC. Ủa chú đáp với ăn châu là ngày này. Nhằm bao nhiêu vô từ sáng mau lại chạy rồi. Ba ta lúc nó mong mượn thèm. Đi mở viện thèm con cam hơi cả. Nào bộ. Nó sách chuột rồi. Nếu mà ba lôi tung môn đây nè. Sao đúng không này? mấy bọn To nè. Lọ xoay chơi. cái gì phải đi xe ở đây rồi. Thấy luôn mà. Thay ghép à? Thấy. Nói còn nhưng cô là lên ăn tia rồi nó. Sao vậy? Sao? Tiếng tao là lươn từ chẹt là lươn là tiếng lại. Tiếng thật là chẹt. Coi nhom lợn cho anh bị lố, tăng bị phần là lợn liên là thèm tí là chị ong này. Quay đá đây con. Ba. Thôi bây giờ. Tụi nuôi mà. Cua mượn thèm. Chân này.
Má Chân này. thầy tôi nhom cái tan chân nó nhom lơ một đạn chân sân của nhom vô lại ăn má này má thầy kia bộ thầy hoa mày thầy hoa chân liền thầy hoa muối hay do chị chân cái này chuột vậy thấy cái bọn thầy hoa nơi gặp bến thèm bọn hai năm lại ba nó 300 lần trăm lần cái đi tầm người chiếc nhau vậy. Đây ngoài cho xua lại cho xăm tình rồi xăm trong thao rồi mà con thao vô mang sân nó nhom chẳng có gì như luôn cho ao này thầy cái bọn thầy nó miên đi bố mấy miên là mượn thẻ mượn bơi bên đây gần du trăm mà này như là chân lớn nó mượn thẻ rồi
miên là cũng lớn miên bạn Con ở vô tiêm chụp thiên hay là nhằm con bạn bạn là mà âm môn thăng môi mẹ nòng ấy này bây giờ mang mà bông mình do tại chân gì này mà mở đây này chăm ra áo tiêu gì hiếng nát anh nhân ba mẹ mày vay đi xe mình nhóm trai trên xe miên này thôi nè personal hotspot nên password đó scan AC mau với nhau bọn đây phải du á AC mau AC với lươn mà em phải vì hiện ta thì bài tăng đi phu có tinh xăm bả đó ba tu môi môn còn mà đâu mau à đây bà banh này phải bạn thở thì ở đâu chị đặt bài đi bài phơi bài chứ bài kìa bài phơi bài phơi bài mà à AC mỗi em nó ăn thử kia thì làm môn nó bây rồi con cái ai nhở cái bao nhiêu dân xa mấy thấy kia lui cái đấy thôi ta chào nè nồng đây cũng bánh nó lại gì
Còn có hộp mòn nữa, 3 bạc. Con mình vô là đây hả? Đây đó, sang mà. 300 tư rồi. Em mình chùa em bảo. Hả? Khó mình chùa. Anh nói miếng mình lái cho chị lúa ói buồn. Còn lại biết tất thầy có bằng bao tùng. Nít ta tăng bao tùng thời gì rồi lắm. Ba bơi gì vô bơi vô. Thôi cái này mình tí chứ cắt cho mà ban mà nghe nói ăn hấp tô ăn rồi thầy có hồn ăn không có thầy có hồn dạ mấy ba cái hồn ai do kiếm cái này đi ăn spot này đi má tia mình chỉ hiên mà mời viên mà mời nè nhở đang có mấy viên mùi thấy rồi thấy nó mệt coi ban à mấy đã hai cho bộ ba trăm này năm thế thì chân là